Bé ngoan, bàn tay nhỏ nhắn phê phẩy quạt nang, quạt cho bà ngủ, bé thật là ngoan. Sau đây bé tự đọc lại bài thơ này nha. Chúng ta sẽ đọc lại bài thơ này lần nữa nha bé. Bé ngoan, bàn tay nhỏ nhắn phê phẩy quạt nang, quạt cho bà ngủ, bé thật là ngoan. Bé và mẹ tan học, mẹ đón về, dắt tay em qua phố. Mẹ luôn luôn nhắc nhở đi bộ trên vỉa hè, đường rất nhiều loại xe, nếu sang ngang phải đợi.